và cái dây chằng này sẽ rất là On le voit un petit peu mieux là. Il est là, on voit une structure blanche qui passe. Đây, cái dây chằng nó rất là nhỏ này, nó nằm nối giữa cái xương sên và xương thuyền. Alors ça peut paraître difficile, surtout que là c'est la reproduction à l'écran de ce qui se passe. En pratique, quand le ligament il est cassé, c'est facile, hein, ça devient tout noir, c'est tout gros, c'est tout inflammatoire, donc on ne se pose pas de questions. Đấy thì bà nói là bình thường thì nó sẽ rất là khó đánh giá, đúng không? Nhưng mà ở những trường hợp bệnh lý thì cái dây chằng này nó sẽ bị nó sẽ to lên, nó giảm âm và nó có thể là nó có bất thường xung quanh. Donc c'est un ligament qui n'est pas très difficile à chercher. Je suis sur mon articulation, je descends un petit peu vers le bas et puis je vais balayer de droite à gauche mon interligne articulaire jusqu'à tomber sur mon ligament talonaviculaire. Đấy thì cái khơi này không có khó khăn lắm, bà bảo là chúng ta sẽ đi vào từ cái lát cắt và đi qua cái ổ khớp, đúng không ạ? Sau đó chúng ta sẽ đi xuống di cái đầu sông xuống phía dưới đến ngay cái ổ cái đoạn khớp đầu tiên, nó chính là cái quang khớp giữa xương sên và xương thuyền đấy, thì chúng ta sẽ di động một chút, chúng ta sẽ thấy cái giải nối giữa xương sên và xương thuyền, chính là cái dây chằng sên thuyền. Ensuite, on va regarder les ligaments au niveau du bord externe du pied. Donc, pour ça, j'ai besoin de mettre le pied en petite rotation interne. Tiếp theo ta sẽ đánh giá các cái cấu trúc gân nó nằm ở phía khoang ngoài của cổ chân ấy, thì chúng ta phải xoay cái chân bệnh nhân ra phía trong, thì xoay cho bệnh nhân cổ chân xoay trong. Mon point de repère, ça va être la malléole externe. Donc, je vais mettre une partie de la sonde sur la malléole externe. Et en fait, je vais l'incliner de 45 degrés vers le haut. Chúng ta đầu tiên thì bà sẽ xuất phát từ cái mắt cá ngoài và sẽ nghiêng cái đầu giò nó khoảng 45 độ lên phía trên. Et quand je suis à 45 degrés vers le haut, je vais tomber sur mon premier ligament, qui est mon ligament tibiofibulaire antéro-inférieur. Celui entre le tibia et la fibula. Antérieur ou postérieur? Antérieur. Chúng ta sẽ có cái khi mà chúng ta nghiêng một góc 45 độ lên phía trên ấy, thì chúng ta sẽ thấy cái dây chằng chày mát trước. Donc c'est un tout petit ligament et pareil, parfois il peut se rompre dans les lésions de la syndesmose. Là je suis dessus, on voit bien. Voilà. Ensuite, pour aller voir le ligament talofibulaire antérieur, sau đó thì chúng ta sẽ xem cái dây chằng sên mát trước. Je vais cette fois-ci incliner ma sonde. Je fais toujours un point fixe sur la région malléolaire externe et je vais incliner ma sonde de 45 degrés vers le bas. Đấy thì cái quan trọng là gì, chúng ta hãy để cái phía sau cái đuôi đầu giò nó luôn luôn nằm ở phía trên của cái mắt cá ngoài ấy. Sau đó bà sẽ nghiêng cái đầu giò xuống phía dưới 45 độ, đúng không? Lần trước là bà nghiêng lên trên 45, rồi bà xoay dưới 45 và cái phía sau của đầu giò luôn luôn nằm ở phía trên của mắt cá ngoài. Et donc dans cette position-là, je tombe sur mon ligament talofibulaire antérieur qui est ici. Đây là cái dây chằng sên mát trước. Tac, je suis dessus, je suis sur mon ligament qui est ici. Donc, hop, 45 degrés vers le haut, ligament tibiofibulaire antéro-inférieur, 45 degrés vers le bas, ligament talofibulaire antérieur. Bà nhắc lại là 45 độ lên phía trên thì nó sẽ là cái dây chằng chày mát trước dưới, đúng không ạ? Và cái 45 độ xuống phía dưới nó chính là cái dây chằng sên mát trước. Ensuite, on va aller rechercher le ligament calcanéo-fibulaire. Donc, le ligament calcanéo-fibulaire. Tiếp theo chúng ta sẽ đánh giá cái dây chằng gót mắt. C'est celui qui passe en arrière des tendons fibulaires. Donc, déjà, en premier lieu, il va falloir repérer les tendons fibulaires. Cái này nó sẽ đi ở phía dưới của cái gân mắt, đúng không? Nên là chúng ta sẽ phải xác định cái gân mắt ở đâu. Les tendons fibulaires, il faut aller les chercher assez haut, hein, on peut aller remonter assez haut. Et c'est les deux tendons qui vont passer dans la région rétromalléolaire avec le court fibulaire, toujours le plus près de l'os, et le long fibulaire. Đấy, chúng ta sẽ thấy là chúng ta phải để tìm cái gân mắc ấy, thì phải tìm bắt đầu từ trên cao xuống, từ trên cao đi xuống, và chúng ta sẽ thấy là nó sẽ nằm ở phía đằng sau của
của cái mắt cá ngoài ấy, chúng ta sẽ thấy có hai cái gân xuất hiện đúng không ạ? Và cái gân mà mắt ngắn thì nó sẽ làm sát xương hơn cái ông mắt dài hay học rồi. Et les tendons fibulaires, donc je vais pouvoir les suivre de la région rétromalléolaire. Je sais qu'ils viennent s'insérer par ici, donc je vais rester toujours perpendiculaire à mes structures. Đấy, chúng ta sẽ tìm cái gân mắt ấy, ở phía đằng sau của cái mắt cá ngoài, chúng ta sẽ đi vuông góc, cái đầu giò luôn đi vuông góc. Je tourne autour de la malléole, je vois le court fibulaire, le long fibulaire. Đấy, Et je vais les suivre. Bà sẽ thấy là có hai cái gân này, bà sẽ đi dần đi theo cái hướng giải phẫu thôi, nó sẽ hơi hướng check ra bên mặt trước. Donc je les suis au bord latéral du pied avec petit à petit le court fibulaire qui va venir s'insérer sur la base du 5e métatarsien. Đấy thì cái gân đầu ngắn thì nó sẽ đi bám vào cái bờ dưới của cái đốt số 5, cái đoạn ngón 5. Tac, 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 il est là, il est là, il est là, il est là, il vient s'insérer sur la base du 5e. Đấy, đây là cái mắt ngắn. Et puis le long fibulaire, lui qu'on va perdre beaucoup plus rapidement, puisque comme il vient sous la voûte plantaire, à partir du moment où il tourne sous le pied, j'arrive plus à le voir. Đấy thì cái gân mắt mà dài thì chúng ta sẽ thấy là nó sẽ đi xuống phía đằng mặt gan chân, cho nên là chúng ta sẽ mất dấu nó rất là sớm trên ở cái mặt mu chân. Donc une fois que j'ai repéré mes tendons fibulaires, je vais essayer de regarder le ligament calcanéo-fibulaire. Đấy thì khi mà chúng ta xác định được cái gân mắt rồi thì chúng ta sẽ xem là cái dây chằng gót mắt nó nằm ở đâu. Et mon ligament calcanéo-fibulaire, c'est cette petite structure qui est hypoépogène, qu'on retrouve sous les tendons fibulaires, ici. Đấy thì cái gân mắt gót thì nó là cái cấu trúc mà nó hơi giảm âm, nó ở phía đằng dưới của cái dây chằng mắt, của cái gân mắt. Donc je sais que c'est lui parce que j'ai mes tendons fibulaires qui sont là et le tendon calcanéo-fibulaire il passe sous les fibulaires et il vient s'insérer sur le calcanéum. Donc là je vois la zone d'insertion du ligament sur le calcanéum. Cái này là nó sẽ bám vào đây nó nằm ở phía dưới của cái bó gân mắt này. Và cái đầu bám tận của nó thì vào cái xương gót. Par contre, sa zone d'insertion, sa deuxième zone d'insertion, c'est au niveau de la pointe de la malléole externe, et ça, j'arrive rarement à le dégager. Cái đầu mà bám vào cái mắt cá ngoài thì rất là khó để mà xác định được. Parfois, on peut essayer d'appuyer un petit peu, je ne sais pas si ça se voit, mais quand j'appuie sur le pied, hop, j'arrive à décoller le ligament calcanéo-fibulaire du calcanéum. Est-ce que vous voyez ou pas? Đấy thì bà sẽ ấn vào cái đầu vào cái bàn chân một tí để cố gắng là làm sao mà đánh giá cái sự di động của cái dây chằng gót mắt. Các bạn nhìn thấy là nó có bị di động đúng không? Donc quand on le décolle, ça veut dire que le ligament il est fonctionnel. Đấy thì khi mà chúng ta làm cái động tác động đấy thì chúng ta đảm bảo là cái dây chằng nó sẽ hoạt động bình thường. Ensuite, on peut regarder le ligament bifurqué. Le ligament bifurqué, la position, c'est de repérer la corticale latérale du calcanéum avec la zone horizontale. Cái dây chằng tiếp theo ta sẽ đánh giá cái dây chằng hai đầu, đầu bám vào xương sườn, đầu vào xương hông. J'avance petit à petit jusqu'à mon premier interligne articulaire. Đúng rồi. Et je tombe sur le ligament bifurqué qui est ici. Đấy thì chúng ta sẽ đi từ cái xương gót này, chúng ta sẽ bờ ngoài lên mặt ngoài này, và sẽ đi xuống dọc phía dưới, và ngay ở cái vị trí khớp đầu tiên ấy, thì chúng ta sẽ nhìn thấy cái dây chằng nó sẽ bám từ xương gót sang đến cái xương hông. C'est vraiment un ligament qui est tout fin mais qui est très facile une fois qu'on a compris. Latéralement, je repère ma corticale du calcanéum, j'avance, première interligne articulaire. Đấy thì bà sẽ thấy, chúng ta sẽ đi từ cái xương gót này, di động ra phía trước này. Và ngay ở cái vị trí mà cái khớp đầu tiên ấy, thì nó chính là và phía trên của cái khớp đầu tiên nó chính là cái dây chằng. Donc on a regardé tout ce qu'on voulait au niveau du compartiment externe, on a regardé à la partie dorsale du pied, maintenant il va falloir regarder. Oui, je peux résumer. Ça fait beaucoup d'informations. Đấy thì tôi yêu cầu bà ấy là đề nghị bà là có thể
tổng hợp lại một chút để vào chúng ta